Wow. Wait a minute. Đây những chiếc xe siêu tải của mình. Cho chiếc xe chỉ có thể lùi về đây, lùi lên xe. Xe rất là to, phân khối to luôn, siêu xe tải của nó. Đây chiếc xe gắn cần cầu xúc lật và cần cầu phía sau. Đây là siêu xe bảo đảm. Đèn cao đây. Xe tải của mình đang leo dốc. Đó. Chiếc xe này đã bị một lốp rồi. Ta còn có một chiếc xe cứu hộ đây. Đây là một chiếc xe cứu hộ gắn cần cầu đây. Đây. Kéo chiếc xe đi. Các bạn để điều khiển cái xe này thì chúng ta chỉ có cách điều khiển bằng tay thôi, hoặc là chúng ta phải buộc dây vào để điều khiển chiếc xe này. Thì mình sẽ buộc dây vào cái đầu chiếc xe này. Đây, chúng ta sẽ buộc chiếc dây vào đây điều khiển xe. Xin chào tất cả các bạn, mình là Bin Lê và chào mừng các bạn đến với Mchapelle TV. Các bạn ơi, trước mặt các bạn hôm nay đây là mình giới thiệu với các bạn là 9 mô hình độc lạ trên kênh Mchapelle TV mình mới lắp ghép. Máy bay siêu quân sự, siêu xe tải đây.
các bạn đã chờ sắp đổ cơn mưa rồi, sắp đổ cơn mưa này, mây đen kéo đến và mình đang quay một góc rất là tối. Đấy, mình giới thiệu các bạn đây là cái 9 mô hình mới độc lạ trên kênh Mchapelle Channel, những mô hình lắp ghép trong tháng 3 năm 2021. Trong cái bộ mô hình này chúng ta có chiếc xe siêu tải khổng lồ, chiếc xe máy bay trực thăng, chiếc xe xúc lật gắn cần cổ phiên bản 2, xe ô tô mô hình cảnh sát cứu hộ phiên bản 1 và 2, rồi xe ô tô địa hình, xe công nông và có cả siêu xe bộ cảm cảnh sát nữa. Đấy.